Chào anh chị và các bạn rất thân mến. Nước mắm chan bánh mì thịt nướng vừa thơm ngon và đậm đà. Nước sốt chan bánh mì và xôi để bán. Anh chị có thể không dùng thịt để giảm giá thành, vì có nơi họ dồi ổ bánh mì chỉ có 10 đến 12.000 đồng một ổ thôi. Tuy nhiên là chúng ta cần nêm nếm gia vị cho vừa ăn thì khách hàng mới vừa miệng. Đầu tiên là công thức nước sốt chan bánh mì và xôi. Công thức này dùng chấm thịt heo quay luôn nhé. 100g thịt nạc, em dùng thịt heo. 1 củ hành tím băm nhuyễn. 1 muỗng cà phê tiêu xay 2g. 1 muỗng cà phê hạt nêm. 1 muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo cho vào 2 muỗng cà phê nước màu. Anh chị trộn đều lên và chúng ta để ướp 15 phút. 1/2 trái thơm. Anh chị vắt lấy 50 đến 60 ml nước cốt. Bây giờ thì chúng ta sẽ pha hỗn hợp nước sốt gồm có 80 ml nước tương, 8 muỗng canh và em dùng nước tương Hương Việt nhé. 20g hạt nêm, 2 muỗng canh. 40g dầu hào, 2 muỗng canh. 50g đường, 5 muỗng canh múc vơi. 6g muối, 1 muỗng cà phê. 1 muỗng cà phê bột ngọt, 4g. Trộn đều lên một chút rồi chúng ta đi nấu luôn. Anh chị bắt một cái nồi lên bếp. Cho vào đây 5 muỗng canh dầu ăn. Chờ dầu nóng rồi thì chúng ta sẽ cho hành tím vào xào cho thơm. Thêm một ít ớt. Đây là ớt sừng không cay. Em dùng 600 ml nước lọc. Cho vào đây một ít để làm cho tan thịt ra. Xào cho thịt chín săn lại rồi thì mới cho hỗn hợp nước sốt vô nhé. Chờ nó sôi lên thì cho nước cốt thơm vào luôn. 60 ml nước cốt thơm. Tiếp tục cho 600 ml nước lọc vô. Thì hồi nãy em đã dùng một ít để làm tan thịt rồi. Bây giờ chúng ta sẽ chừa lại một ít để một lát nữa sẽ pha hỗn hợp bột bắp và bột năng. Dùng 3 muỗng cà phê bột bắp, 3 muỗng cà phê bột năng. Cho nước vô khuấy đều cho tan. Thịt đến lúc này đã sôi được 8 phút rồi nè. Anh chị nấu sôi 8 đến 10 phút là được. Cho vô từ từ thôi nha, khi thấy nó gần sánh là được. Để nguội thì nó sẽ sánh sệt hơn. Nước sốt chan bánh mì, chan với xôi hoặc chấm thịt heo quay đều rất ngon. Chúc anh chị và các bạn làm thành công. Thêm một ít hành ngò vô cho thơm, nhìn cho đẹp mắt. Tiếp theo là công thức nước mắm chan bánh mì thịt nướng. Ổ bánh mì thịt nướng mà có nước mắm chan vô thì thơm ngon đậm đà tuyệt vời luôn. Anh chị có thể dùng cái nước mắm này để chan vô ổ bánh mì tổng hợp vẫn được. Nguyên liệu để nấu nước mắm gồm 900g đường thốt nốt. Đường này do em để ở ngoài nên nó bị chảy ra nè.
900g nước mắm, 1 đường 1 mắm nha anh chị. Em dùng nước mắm đệ nhị. 10g muối, 1 muỗng canh vơi, 10g bột ngọt, 1 muỗng canh vơi để điều vị. Anh chị có thể không cho bột ngọt nếu không thích. Tuy nhiên là chúng ta làm để bán nên cho vô sẽ ngon hơn. 1 quả thơm mật loại trung bình. 1,2 lít nước. Anh chị có thể cho bằng lượng nước mắm. Cho ít quá thì mình nấu cái cốt quả thơm nó chưa có ra hết. Cho nhiều thì nấu lâu nó sẽ tốn ga. Bây giờ thì bắt lên bếp để nấu luôn nè. Đã sôi rồi. Có bọt nhiều nè. Vớt bọt xong anh chị giảm lửa nhỏ nấu sôi liu riu thôi nha, để cho nước mắm sánh kẹo lại. Nồi nước mắm này mà nấu cũng phải mất 1 giờ đó anh chị. Đây, nước mắm em nấu đã được 1 giờ rồi nè. Bây giờ đang còn nóng lắm nên nhìn nó không có được sánh kẹo, để nguội nó sẽ sánh hơn. Nếu mà muốn cho nó sánh hơn, anh chị nấu 1 giờ 30 phút là được. Nhưng mà còn tùy vào anh chị đi lửa lớn hay lửa nhỏ nữa đó. Chúng ta vớt thơm ra luôn nha. Cho thêm vào 2 muỗng canh giấm gạo để có vị chua thanh. Nếu không thích cho giấm thì khi nào dùng anh chị sẽ cho nước cốt chanh hoặc là nước cốt tắc vô đều được. Chờ cho nguội rồi thì chúng ta sẽ cho vào trong keo lọ để bảo quản. Nước mắm này mà chan với bánh mì thịt nướng thì thơm ngon đậm đà lắm luôn á. Dùng nước sốt chan vẫn được, nhưng mà riêng bánh mì thịt nướng và bánh mì chả cá thì chan với nước mắm nó dậy mùi và đậm đà thơm ngon hơn rất nhiều. Chúc anh chị và các bạn kinh doanh thành công. Tiếp theo là công thức làm nước sốt chan bánh mì để kinh doanh. Thì nước sốt này em không có dùng quả thơm. Anh chị cũng có thể không dùng thịt để giảm giá thành, vì có nơi họ nhồi ổ bánh mì thịt có 10 đến 12 ngàn thôi. Tuy nhiên là chúng ta cần nên nếm gia vị cho vừa ăn thì khách hàng mới vừa miệng. 2 quả cà chua sau khi lấy hạt và rửa sạch thì anh chị cho vào máy xay sinh tố xay nhuyễn luôn. Không có máy thì chúng ta hấp chín lột vỏ rồi thì tán nhuyễn. Cà chua xay nhuyễn như này nè. Cho 2 muỗng canh dầu ăn vào. Dầu nóng rồi thì cho hành tỏi vô phi cho thơm luôn. Thêm 1 muỗng canh dầu màu điều để cái màu tươi hơn. Tiếp đến thì cho 120g cà chua vào. Xào sơ lên rồi thì cho vô đây 1 muỗng canh đường. Có đường vô thì cà chua sẽ sánh mịn, màu đẹp và vị thanh ngon hơn. 1 muỗng cà phê muối. Cho 300ml nước vào nấu cho sôi lên. 100g thịt nạc xay. Anh chị cho vào đây một ít nước đánh cho thịt tan ra. Và chúng ta cho vào trong chảo cà chua luôn. 1 muỗng canh bột bắp. Dùng nước để khuấy cho tan và chúng ta cho vào từ từ thôi. Kiểm tra thấy sánh vừa là được. Nếu mà loãng quá thì cho thêm một ít bột bắp vô. Do em cho hơi nhiều bột bắp nên phải cho thêm 100ml nước nữa nè. 1 muỗng canh hạt nêm 10g. 1 muỗng canh đường 15g. 2 muỗng canh nước mắm 30g. Nấu sôi một lúc thì anh chị tắt bếp luôn.
cho một muỗng cà phê bột ngọt cho điều vị, 1/2 muỗng cà phê tiêu xay cho thơm hơn nè. Bây giờ thì thả vào đây một ít hành ngò. Xong rồi chúng ta sẽ đưa nước sốt này đi bán bánh mì thôi. Nước sốt này chan với bánh mì thịt nha, bánh mì chả cũng được hoặc là bánh mì tổng hợp. Nếu mà muốn giảm giá thành hơn thì anh chị không dùng thịt, nhưng mà cần nên nếm thêm để cho đậm đà thì khách hàng họ mới hài lòng với ổ bánh mì bình dân của các bạn. Mến chúc anh chị và các bạn làm thành công nước mắm chan bánh mì thịt nướng và 2 món nước sốt chan bánh mì xôi mặn để kinh doanh. Kênh YouTube Món Ngon Mẹ Nấu đã chia sẻ. Xin chào, hẹn gặp lại trong những video tiếp theo của kênh YouTube Món Ngon Mẹ Nấu.